Rồi chào cả nhà đã quay trở lại với kênh của Di, của Vinh cả nhà. Hôm nay ngày 31 rồi, hai anh em đi coi thử kiếm được một con bổi cuối năm thôi cả nhà. Tại vì hôm qua ở đây nè, Vinh cả nhà đi qua đây Giác Chiều, đi Tập Cu, cũng cái cồn mình là cũng ở gần nhà của Di cả nhà. Đi qua đây Tập Cu thì hôm qua ta có một con nó chơi mạnh chứ lắm. Với hồi sáng hôm qua nó cũng gặp một con cua sảy nữa, gặp một con cua sảy ở gần nhà, nhưng mà sáng hai anh em đi ra sớm thì con cua sảy nó không chơi ở nhà, cho nên là Vinh rủ Di qua đây dài qua bên cồn luôn. Bây giờ hiện tại Di đang đi qua bên tới cái cồn, vừa qua phà luôn cả nhà. Đi là tới cái cội cũ hôm qua Vinh nó gài tới đây thì nghe gáy cái vườn nhãn này mà nếu mà có con bổi xuống đấu á, quay trong mấy vườn nhãn này đẹp lắm đó nha. Bây giờ để Di đi vô cái cội hết nha. Nó gáy trọng quá Vinh. Hả? Đâu cái điện luôn hả? Di điện ngoại hả? Có trọng hả? Nó chơi lắm không? Con cái nghe cái giọng nó đã phải không? Di ở dưới đây cả nhà, ở dưới đây, ở đây tàn nhãn nhiều nè, nó chỗ nào nó về nó đậu cũng được hết. Vào đây Di gậy nha. Chết hồi đó là cái hả?
Đúng rồi. Tiền 7.000 đồng mà anh. Xuống 2 con luôn. Nó bó gì á. Ê kìa kìa kìa. Hai trống hả? Nó qua chung cây đó luôn rồi đó. Nó qua chung cây đó, cây đó 2 con. Trong má. Xuống. Tắt điện thoại sợ. Sao mà đứng xuống thúc con người ta. Chết rồi, đứng xuống kìa thuốc kìa chết. Nó không dám đi ha. Nó đứng ngoài luôn.
Cua ngộ rồi, xuống nước thúc không? Ừ. Có đâu? Không phải đường đó mình đi qua đây. Không sao. Chuột máy luôn quá nhìn.
Đứng ngoài khúc chịu không nổi. Máy luôn. Máy vô gì không? Máy vô gì đó. Ừ. Chết rồi. Đột ra. Ngược máy qua cưng luôn. Hồi nãy cưng cầm bẫy đỡ không? Ông chồng nó 4 cây gần bụi, 2 cây đưa ra nó không vô. Trời ơi, em trồng 3 cây sát bụi nữa. Con này cầm cái bẫy gần không ăn nó rồi. Con này nó hơi từ. Với đường cây là Rồi đập máy luôn rồi. Trời. Chết rồi. tranh thủ ra đuổi. Không được đâu. Con rớt con nữa vậy? Rớt đâu? Đó, chẳng bắt con được. Trong luôn. Đá vậy? Về chắc đạp nó ganh nó đá. Rớt trong luôn. Nghe chưa? Nó vào từ cái gì? Còn nữa, đúng rồi. Đập máy sợ nó hết sung. Của con cái gì đó. Ôi, Nó không thấy nè. kìa. Của con cái gì đó. Có cờ mà. Nó bo gì? Ừ, nó bo đó. Nó bo máy. Nó còn ngon cái này. Ừ.
Có xe. Bài quá. Trời dừng anh chi trời. Rồi ta có xuống rồi chưa? Không, ta xuống kia. Ừ. Quay lên coi. Thấy người ta gì rồi? Không bay đâu. Đi không? Đi đâm nhau sao? Có hai cảnh sát tội à. Hai chị kia đưa ra một xíu. Rồi đứng ngoài thúc không? Nhưng con má mắc cười không? Mình sẽ thấy cái đầu đó. Ừ. Vô xíu rượt con má ra, vô xíu rượt má ra không? Bây giờ phải có chặn ra. Chúng ta qua mồi em. Ừ. Chạy luôn tới, ăn luôn tới. Đi vô đá. Chạy vô mà anh hả? Chạy vô hơi luôn. Chung là sao? Gì che ha? Thì chung đó là nó chạy te te lên. Một đất.
Dính luôn à? Dính móng trời ơi. Vô rồi. Không biết. Xui rồi. Chưa. Dính móng xíu. Còn không biết. Còn. Để cho nó ép con mồi hồi được nó qua nó qua luồng rồi hồi nó vô đá. Ủa con đang ngủ Rồi anh. bé mà. Ừ. Tỉnh quá à. Nó không chịu thôi sao mới theo. Muốn đá gì ngán gì á. Rồi
Ừ. Máy đó. Đôi thằng máy đó. Con nó máy thì chắc chim lẻ quá, hay là vợ của con rồi rồi em bắt ra. Nước cũng thôi. Trúng gì vậy? Hả?
gỡ gì nè. Trời ơi rồi đây đít để cô lên hết chạy nha. Hôm nay hai anh em đi qua bên còn An Lộc đó nha. Ồ cái xuống mương luôn rồi ba. Này vườn nhãn đẹp thôi nha. Nhìn đến rồi con bỏ ghét bự ngu gục luôn. Từ từ thôi. Và mấy kia ngu gục bự hơi nhìn. Chúc mừng à. Đập đi Vinh. Đập luôn đi. Chúc mừng chứ. Vãi ngày gì mà nó còn có búa trời. Dính sao không? Nó xảy luôn hả? Số nó rồi đó. Gì khác gì không? Đẹp ha. Vụ chơi khôn ghê xuống tính chơi vậy nữa trận đó nha. Xuống đứng ngoài chơi không rồi. Ủa cồn đẹp ghê nhỉ? Chim đẹp. Cồn đẹp. Đúng tiền. Lâu rồi trong mấy cái cội nhãn này quay đẹp nha. Nãy chắc vậy cộng cái điện cho đây chứ. Điện cộng cái điện xuống thì nhãn xích về cho nó hạ xuống cái này. Đứng ngoài chơi không không đứng ra ngoài đi không dính cái cọ anh em mình không có gì chứ đợi lâu. Cả nhà cảm ơn cả nhà xem video có gì nha. Hết video đây các bạn. Cả nhà thấy video hay tay cái kênh ủng hộ như thế nào. Rồi đi chào cả nhà nha.